Em ơi, thanh toán em ơi. Anh ơi, bàn của mình là hết 200 anh ạ. Hết 200 này em. Dạ. Em ơi, tiện cho anh thanh toán hai cái bàn bên trên thôi em ơi. Anh thanh toán hai bàn bên kia ạ? Dạ. Nó ngu hay sao ấy, bàn khi làm gì có khách mà nó đòi thanh toán gì. Vậy thì của anh hết 500 anh ạ. Nó thanh toán cho anh hai bàn bên trên nhá. Dạ vâng ạ. Anh gửi em nhá. Dạ vâng, em cảm ơn anh nhé. Khách thanh toán tiền anh ạ, nhưng cứ đòi thanh toán hai bàn kia. Mà bên kia làm gì có ai ngồi đâu mà nó cứ đòi thanh toán, nên là em thu 500 anh ạ. Thằng kia nó về bàn, thằng kia. Thằng kia sao bên bàn người ta? Sao anh về bàn mình em đây? Rõ ràng anh thanh toán hai cái bàn này rồi còn gì nữa. Một người là rõ ràng anh vừa thanh toán hai cái bàn bên trên còn gì nữa em. Trời ơi. Sao vậy em? Con này mày lấy tiền bàn cho tao đi.